Dạ thương chào cả nhà mình. Hôm nay ở bên này Tiên được nghỉ lễ đó cả nhà. Thì Tiên mới làm bánh mì bơ sữa nhân mận để dành ăn sáng nè. Thì sẵn đây Tiên cũng chia sẻ với cả nhà mình cái cách làm luôn. Bánh mì khi mình xé ra nó rất là tơi xốp nha. Và nó có cái độ dai, mềm, rất là ngon. Ở đây Tiên có là 40g bơ lạc, 35g đường, 1/2 muỗng cà phê muối, 150ml sữa tươi không đường, 1 quả trứng gà và 3,5 gam men nở. Thì Tiên dùng cái loại men này cả nhà. Còn cái bột mì á thì Tiên sẽ sử dụng cái loại bột mì này đây. Ở đây Tiên có là 300g bột mì. Thì đó là toàn bộ cái thành phần nguyên liệu để mình làm bánh mì bơ sữa nha cả nhà. Bây giờ mình sẽ trộn những cái nguyên liệu vào trong bột nè. Đường, men nở, muối mình sẽ cho nó nằm một cái góc riêng như thế này, không có cho nó vào trong men nha. Một cái trứng gà, và cuối cùng là sữa tươi. Bây giờ mình sẽ trộn đều cái hỗn hợp này trước khi mà mình cho vào cái máy nó nhồi bột nha. Bây giờ mình sẽ cho cái máy nó nhồi bột. Thì mình sẽ để cái tốc độ trung bình thôi và nhồi trong vòng 15 phút. Nãy giờ Tiên nhồi là khoảng 7 phút. Thì bây giờ bột nó bắt đầu nó mịn và nó kéo màng rồi đó. Thì mình sẽ cho 40g bơ vào và tiếp tục nhồi 7 phút nữa nha cả nhà. Vẫn là để ở cái tốc độ trung bình thôi. Cái máy của Tiên thì nó có 10 số. Thì Tiên chỉ để ở số 4 thôi. Đó, sau 15 phút thì cục bột nó mịn như thế này là được rồi nha cả nhà. Bây giờ mình sẽ đem đi mình đậy lại nè, mình ủ trong vòng 40 phút trước khi mình tạo hình bánh. Thì Tiên ủ bột bằng cách Tiên sẽ cho một cái tô nước nóng, nước sôi đó cả nhà, cho nó bốc hơi lên. Tiên bỏ vào trong cái lò và Tiên để ủ cái thau bột. Sau 40 phút cả nhà thấy nè, bột nó đã nở gấp đôi là được rồi nha cả nhà. Bây giờ Tiên sẽ đem cân cái cục bột này. Thì Tiên thấy là nó là 577g. Tiên sẽ làm 5 cái bánh, cho nên là mình sẽ chia cái cục bột ra thành từng cái cánh hoa cả nhà. Thì đầu tiên Tiên sẽ làm cái cục bột cho nó dài dài ra thế này nè. Mình nhồi sơ lại cho nó tan hết cái bọt khí á. Rồi mình sẽ chia cái cục bột ra thành từng phần bằng nhau. Thì đây mỗi cục bột là 20g. Mình sẽ chia 19-20g gì cũng được cả nhà. Tại vì Tiên sẽ làm cái bánh là 6 cánh. Đó, thì mỗi cái cánh là 20g bột. Còn cái nhân bánh
Thì ở đây Tiên có chuẩn bị là thịt hem, thịt nguội cả nhà sắc nhuyễn ra, sắc hạt lựu với lại hành lá. Tiên trộn một cái lòng trắng trứng gà với một tí xíu muối để một chút mình sẽ cho vào cái chính giữa cái bánh. Bây giờ từng cái cánh hoa mình cũng cho một ít cái thịt nguội chính giữa nè, rồi mình vo tròn lại. Đó, Tiên tạo hình như vậy đó. Bây giờ mình sẽ lấy tay đó, mình kéo cho chính giữa nó dính lại với nhau. Rồi mình sẽ cho nhân vô. Tiên nói là tạo hình bông hoa 6 cánh, mà rốt cuộc Tiên đếm sao mà ông hồi, cái thì 7 cánh, cái thì 5 cánh. Bây giờ mình sẽ lấy một cái lòng đỏ trứng gà, cho một chút xíu sữa tươi vào, đánh cho tan để mình quét lên mặt bánh đó cả nhà, cho nó có cái màu đẹp. Tiên rải thêm một ít mè cho nó thơm, rồi mình đem đi nướng. Bây giờ Tiên bật lò để nướng nè. Mình sẽ nướng trong vòng là 20 phút. Và cái nhiệt độ nướng là 350 độ F. Đang nướng trong lò đó mà mình thấy bánh nó nở lên như thế này nè. Rồi sau 20 phút bánh đã vàng đều rồi, đã chín rồi. Mình lấy bánh ra và mình quét lên một cái lớp bơ mỏng cho nó mềm, nó bóng cái bánh, nó nhìn nó hấp dẫn hơn cả nhà.
Bây giờ Tiên sẽ xé bánh ra cho cả nhà xem ở bên trong nha. Đó, cái bánh nó rất là mềm xốp. Mình xé ra bên trong nè, rất là tơi xốp và nó dai nha, nó có cái độ dai mềm, rất là thơm bơ. Tiên hay làm vậy nè, để cho sáng đó mình ăn sáng, hai đứa nhỏ nhà Tiên nó đi học á, nó ăn sáng nó cũng thích lắm. Thì hôm nay Tiên làm cái công thức này á thì làm được á, là 5 cái bánh. Thường Tiên làm á, mỗi lần mất công á, Tiên làm gấp đôi cái công thức thì mình sẽ được nhiều bánh hơn. Đó, Tiên hay làm xong rồi cái ráp lại như thế này nè, cho vào trong tủ lạnh để dành ăn từ từ á. Sáng cái mình lấy một cái ra gì nè, mình bỏ vô microwave mình hâm khoảng 10-15 giây. Dạ thôi, Tiên cũng xin kết thúc video đây. Cảm ơn cả nhà mình đã xem. Hẹn gặp lại cả nhà vào video lần sau. Dạ, Tiên xin chào tạm biệt.